Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Thảm họa lạnh giá cùng xác sống bùng phát cùng lúc. Người khác thì đổ xô đi cướp hàng tích trữ. Còn nhà tôi lại đi mở công ty sửa sang nhà cửa. Kiếp trước tôi tiêu toàn bộ tiền tiết kiệm, xây dựng căn nhà an toàn cho bạn trai. Nhưng cuối cùng lại bị anh ta nhận tâm chặn ngoài cửa. Cả nhà tôi chốt thảm, kiếp này tôi phải tự mình xây nhà an toàn. Tôi sẽ vừa ăn lẩu vừa uống rượu vang. Nhìn anh ta bị cái lạnh cực độ đóng băng đến chớp, tôi bỗng giật mình tỉnh dậy, nhìn quanh môi trường quen thuộc. Tôi sống lại rồi, trở về 10 ngày trước khi tận thế ập đến. Nhìn khuôn mặt quen thuộc trước mắt, ký ức đầy máu và nước mắt kiếp trước tràn về. Cho dù hóa thành cho tôi vẫn nhận ra người này, Mao Bất Phàm. Kiếp trước, anh ta lợi dụng công ty tôi sửa sang miễn phí, rồi chiếm luôn công ty làm của riêng. Thậm chí còn dùng tiền tích cóp để xây cho mình một căn nhà an toàn tuyệt đối, nhưng lại chặn 3 người nhà tôi ngoài cửa, để mặc chúng tôi bị đông cứng mà chết. Lúc này, anh ta lại mang bản vẽ sửa sang homestay đến cười giả là cưng ơi, dùng công ty nhà em nhé. Lời quen thuộc vừa dứt, tôi chợt nghe được tiếng lòng của anh ta. Tận thế sắp tới rồi, tiền sửa sang có thể kéo dài không trả. Đúng lúc này, tôi phát hiện sống lại cho tôi năng lực đọc tiếng lòng. Cúi xuống xem kỹ bản vẽ, cấp bảo hộ quân sự, kho chứa siêu lớn giống hệt kiếp trước. Thì ra từ đầu đến cuối anh ta đều lợi dụng tôi. Lúc này cơn giận trong tôi dâng trào, nhưng tôi vẫn gắng gượng nặn ra nụ cười ngọt ngào. Anh yêu bản thiết kế này cơ bản quá rồi. Sợ không được trụng đâu. Thử gói VIP tối thượng này xem sao. Đến cả dán cũng không chui vào nổi. Mà Bất Phàm chỉ liếc một cái, liền đề xuất dùng nhà để vay tiền thế chấp, nói là để sau này dễ trả nốt phần còn lại. Nhưng trong lòng anh ta không nghĩ vậy. Nhà đã thế chấp, tiền còn nợ cũng sẽ thành giấy vụn. Tôi lặng lẽ đưa hợp đồng ra, nhìn anh ta nôn nóng ký tên. Từng bước một rơi vào cái bẫy tôi đã giăng sẵn. Mà Bất Phàm vừa rời đi, nụ cười trên môi tôi lập tức tắt lịm. Thì ra, thế giới này là một quyển tiểu thuyết mạng về tận thế. Mà Bất Phàm chính là nam chính có hào quang nhân vật chính bao phủ, còn tôi Phàm Phàm chỉ là hòn đá cản đường trên con đường thành công của anh ta. Một nhân vật phụ bị vắt kiệt giá trị rồi vứt bỏ. Thật trớ trêu, nhà tôi 3 đời đều là chuyên gia thiết kế nhà an toàn cấp quân sự. Bố tôi còn là một trong những kiến trúc sư hàng đầu trong nước. Vậy mà kiếp trước, cả nhà tôi lại chốt ngay bên ngoài cửa căn nhà an toàn do chính mình thiết kế. Tôi mãi mãi không thể quên ngày hôm đó, phòng ngủ bỗng nhiên bùng phát dị biến, gió lạnh gào thét, tuyết lớn đổ xuống bất ngờ. Tôi và bố mẹ không còn chỗ trú thân, phải chạy trốn khắp nơi, tránh né lũ xác sống hung tợn. Bất đắc dĩ, cả nhà tôi quỳ trước cửa nhà an toàn, cầu xin anh ta mở cửa, cầu xin anh ta bán cho ít vật tư, còn anh ta thì ở trong căn nhà kiên cố không gì phá nổi. Ôm ấp mấy cô gái ăn mặc mát mẻ, vừa ăn lẩu, vừa uống rượu vang, còn bật loa ngoài để sỉ nhục tôi, bắt tôi sủa như chó, bắt tôi kêu như heo rồi mới chịu cho một miếng bánh mì nhỏ. Vì bố mẹ, vì để sống tiếp, tôi đã làm theo, mà người đàn ông tôi từng yêu sâu đậm lại nhìn tôi như nhìn một con chó đang van xin thảm hại. Ánh mắt nhìn tôi đầy khinh bỉ. Cuối cùng anh ta vẫn tàn nhẫn đóng cửa bỏ tôi lại bên ngoài. Đêm đó nhiệt độ xuống âm 100 độ, cả nhà tôi bị đông cứng đến chết. Tác giả của tiểu thuyết còn thêm nhẹ một dòng chú thích. Tình tiết này nhằm làm nổi bật tính cách dứt khoát tàn nhẫn của nam chính. Không bị cảm xúc ràng buộc, dứt khoát tàn nhẫn, không vướng bận tình cảm. Tôi siết chặt nắm tay, móng tay cắm sâu vào lòng bàn tay, để lại vết máu nói Mao Bất Phàm. Kiếp này đến lượt anh trở thành vật hy sinh vì cốt truyện. Hôm sau tôi dẫn thợ thi công đến hầm trú ẩn mà Mao Bất Phàm đã chọn. Không thể phủ nhận nơi này là mảnh đất quý, nằm trong lòng núi ở ngoại ô thành phố, tính ẩn mình rất cao. Không gian dưới lòng đất rộng rãi, lớp bê tông tự nhiên bên trong cực kỳ chắc chắn, đạt tiêu chuẩn phòng thủ cấp chiến tranh. Mao Bất Phàm vẫn đang diễn trò, bảo đây sẽ trở thành homestay chủ đề tận thế ngầu nhất. Dưới lòng đất còn phải chia ra khu sinh hoạt, khu giải trí, khu ở. Đợi khi xây xong, chúng ta có thể sống cùng nhau ở đây, rồi sinh thêm cho anh 2 đứa con. Tình yêu của chúng ta sẽ được chứng giám. Anh ta ghé sát tai tôi, giọng thân mật đến phát buồn nôn. Giờ mấy người đam mê sinh tồn tận thế giàu lắm rồi. Dự án này chắc chắn là mấy chục triệu. Nhưng tôi lại nghe được sự ngạo mạn trong lòng anh ta. Chỉ cần an toàn. Tận thế đến, tôi chính là vua. Tôi tiếp tục giả vờ diễn trò, lấy lý do lắp đặt pin mặt trời cần đặt cọc. Dù anh ta đưa tiền, nhìn anh ta xót tiền nhưng vẫn gượng cười giả vờ hào phóng. Tôi biết anh ta đã lùn quá sâu. Tôi quay người hô với ông thợ ra phía sau Bác Vương, lắp đầy pin mặt trời trên sườn núi cho tôi, loại có công suất lớn nhất. Bác Vương tỏ vẻ khó xử nói cô chủ, pin mặt trời và tổ hợp máy phát đi kèm rất đắt đỏ, phía nhà máy yêu cầu đặt cọc trước. Ông chủ Phàm vẫn chưa thanh toán. Tôi lập tức quay sang Mao Bất Phàm, chuyện gì vậy?
Anh yêu, anh chẳng bảo đây là dự án mấy chục triệu sao? Chút tiền đặt cọc chẳng là gì đúng không? Đúng nhất định rồi. Toàn là tiền lẻ thôi. Tiền lẻ, mà Bất Phàm lau mồ hôi bên trán. Gắng gượng giả vờ hào phóng, trong lòng thì đau như cắt, mẹ nó. Đã thanh toán tiền đặt cọc, vốn khởi động lại bốc hơi thêm một khoản lớn. Không sao, tạm thời thế chấp nhà rồi vay thêm chút nữa. Những ngày sau đó, công trường sửa chữa cực kỳ náo nhiệt. Mấy chiếc xe tải hạng nặng gầm rú chạy vào núi. Đi đầu là một xe đông lạnh khổng lồ. Phía sau là mấy xe chở đầy thịt đông lạnh. Tổng cộng 1.000 con lợn đông lạnh. Nguyên còn 500 con dê, 2.000 con bò. Mà Bất Phàm còn đang giả vờ tưởng tượng tương lai với tôi. Em yêu nhìn xem chỗ rộng thật là tốt. Tiện thể làm thêm chút kinh doanh thực phẩm đông lạnh. Đợi khi homestay khai trương, nguyên liệu nấu ăn cũng có sẵn. Chúng ta có thể nướng BBQ ngoài trời. Nhưng tiếng lòng của anh ta lại vô cùng đê tiện. Đợi đến khi tận thế xảy ra, thức ăn sẽ trở thành loại hàng hóa giá trị. Một miếng ăn một ngụm nước cũng có thể khiến Hoa Khôi trường đại học tự nguyện leo lên giường tôi. Ngay trước mặt là bạn gái chính thức, mà anh ta vẫn còn mơ tưởng đến người khác. Cặn bã. Lòng căm hận của tôi với anh ta lại sâu thêm vài phần. Ngay sau đó, xe của công ty Dược lại chở đến 3 xe lớn. Thuốc men kháng sinh, thuốc giảm đau đồ khử trùng, vật tư y tế tiêu hao, quản lý siêu thị mua sắm. Lại đưa tới đủ loại đồ dùng sinh hoạt, vật thiết yếu như khoai tây, gạo, bột mì, dầu và các loại cơm hộp chay. Thậm chí còn có mấy thùng bao cao su. Tôi cúi đầu giả vờ kiểm tra bản thiết kế. Trong lòng cười lạnh, anh ta định lập hậu cung giữa tận thế. Đúng là cặn bã. Ban đầu tôi còn hơi do dự với anh ta, nhưng bây giờ thì không còn chút băn khoăn nào nữa. Cặn bã thì không xứng sống sót trong tận thế. Căn nhà an toàn đang được thi công ngày đêm. Để đảm bảo chất lượng công trình, tôi gần như ngày nào cũng đến giám sát, đảm bảo mọi thứ đều làm theo kế hoạch của tôi. Hôm đó mà Bất Phàm bỗng đi tới. Nào em yêu, công trình có thể nhanh hơn chút được không? Anh thấy công nhân hình như hơi lười biếng. Giọng anh ta dịu dàng nhỏ nhẹ, nhưng trong lòng lại vô cùng bồn chồn. Còn 5 ngày, chỉ còn 5 ngày nữa, lũ xác sống sẽ đến. Người phụ nữ này rốt cuộc đang chần chừ gì vậy? Chẳng lẽ cô ta phát hiện điều gì rồi? Không thể nào. Trong lòng tôi âm thầm vui mừng, anh ta sốt ruột rồi. Anh ta thật sự sốt ruột rồi. Kiếp trước, căn phòng an toàn hoàn thành chỉ 3 ngày trước tận thế, khiến cả nhà chúng tôi hoàn toàn không chuẩn bị tàn nhẫn đuổi ra ngoài. Chốt ngoài đường, nên kiếp này, tôi quyết định kéo dài tiến độ thêm 3 ngày nữa. Để phòng bất trắc, mà tôi cũng rất thích nhìn bộ dạng anh ta cuống lên, mà không làm gì được, chỉ biết cười gượng. Đếm ngược tận thế còn 3 ngày, mà Bất Phàm mắt cấu trúc chạy tới. Em yêu, công trình không phải đang gấp sao? Sao cái cửa lớn vẫn chưa lắp xong? 3 ngày rồi, chắc chắn con đàn bà này đang chờ mình. Hôm nay vốn là ngày hoàn thành, nhưng cái cửa quan trọng nhất lại không thấy đâu. Chẳng lẽ cô ta thực sự phát hiện ra gì đó? Không thể nào, mình làm rất kín kẽ mà. Tôi lặng lẽ liếc hắn một cái, anh yêu. Đừng kích động, việc sửa chữa gần xong rồi. Khoản thanh toán công trình có phải nên tạm ứng một phần không? Mấy anh thợ còn chờ phát lương. Mà Bất Phàm mặt mày xám xịt nói, em yêu chờ thêm chút. Chuyển nhượng nhà xong sẽ đưa em ngay. Tới giờ anh ta vẫn muốn lừa tôi. Tôi bắt đầu nhập vai anh yêu. Hôm nay nhất định phải thanh toán một phần, không thì mấy anh thợ không chịu làm nữa. Cái cửa này chắc 1 tuần nữa cũng chưa lắp xong. Em thật sự hết cách rồi. Tôi liếc mắt đầy ẩn ý về phía lối vào hang núi. Anh ta tức giận chuyển khoản cho tôi qua điện thoại. Con đàn bà chớt tiệt này, chờ đến khi lũ xác sống tới, sẽ có lúc mày phải quỳ xuống cầu xin tao. 3 giây sau, tôi nhận được tin nhắn báo tiền đã vào tài khoản. Các bác thợ ơi, phát lương rồi đây. Phải đảm bảo trong 3 ngày lắp xong cửa lớn. Công nhân có tiền rồi. Làm việc rất gọn gàng, tinh thần phơi phới. Cuối cùng, dưới sự chỉ dẫn kỹ càng của tôi, cánh cửa lớn bằng hợp kim Titan chống đạn đã được lắp xong. Trước tận thế đúng 1 ngày, mà Bất Phàm hớn hở đến nghiệm thu. Tôi nói với anh ta mật mã cửa là ngày sinh nhật của anh đấy. Đừng quên thanh toán phần còn lại nhé. Anh ta cố nặn ra nụ cười khó coi nói, em yêu, sao anh quên được? Nhưng trong lòng hắn lại độc địa số tiền còn lại chờ kiếp sau nhé. Tôi im lặng, kiếp sau sao? Nhưng bản vẽ căn nhà an toàn này là do tôi vẽ đấy. Ai mới là người ngồi mát ăn bát vàng còn chưa biết đâu. Còn 12 tiếng nữa là tận thế bùng nổ. Tôi vội vã lao vào nhà, quay người khóa trái cửa sắt, rèm cửa kéo kín mít. Trong bếp, mẹ tôi cầm cái xẻng nấu ăn, mặt mày nghiêm trọng. Con gái, trông con như bị chó rượt vậy. Kích thích hơn chó nhiều, kích thích hơn nhiều. Tôi thở hổn hển nói, bố mẹ, tận thế sắp đến rồi, chính là đêm nay. Tôi dập 3 xấp giấy xuống bàn ăn, bản thiết kế hầm trú ẩn, danh sách vật tư và cả bản hợp đồng thế chấp đau lòng đó. Nói đến cảnh bị lũ xác sống xé xác sống ở kiếp trước, nước mắt tôi trào ra, khởi động lại cuộc đời lần nữa. Lần này, có chết tôi cũng phải bảo vệ được gia đình mình. Bố tôi đập bàn giận dữ, 30 năm làm thợ xây lành nghề. Lần đầu tiên bị biến thành kẻ bị lừa,
Mẹ tôi tay run lên nói con gái, tận thế là thật sao? Tôi gật đầu, khi tận thế giáng xuống. Tiền bạc chỉ còn là giấy vụn, căn nhà ở khu học xá mà anh ta đem thế chấp càng vô dụng. Giờ đi đòi phần tiền còn lại chẳng khác nào tự tìm cái chết. Tôi nhìn bố mẹ, quyết đoán nói ra kế hoạch của mình. Tối nay Mao Bất Phàm sẽ đến quán trước nửa đêm chắc chắn không về. Tối nay là cơ hội duy nhất để chúng ta chiếm lại căn nhà an toàn đó. Ngay sau đó, như sực nhớ ra điều gì, tôi mở nhóm chat của đội trưởng công trình, ngón tay gõ lia lịa thông báo khẩn cấp. Bắt đầu từ hôm nay, nghỉ vô thời hạn, tiền lương vừa phát, lập tức tích trữ lương thực nước uống, khóa chặt cửa sổ, đừng ra ngoài. Tin nhắn vừa gửi đi, cả nhóm nổ tung sếp ơi. Gì vậy, báo hiệu bỏ trốn hả? Nghỉ vô thời hạn, công ty lại đóng cửa rồi à? Đừng dọa tôi vừa mới nhận một hợp đồng lớn, tin tức liên tục dồn dập. Có người cười đùa, có người hoảng loạn, rất rối ren, nhưng cuối cùng trên màn hình hiện lên hàng loạt dòng đã nhận được. Ngay sau đó tôi ngồi trước máy tính gõ bàn phím điên cuồng. Một email nặc danh nhanh chóng được hoàn thành. Thời gian bùng phát của xác sống, các điểm sống sót trong vùng nguy hiểm đều được nhét vào. Danh sách người nhận kéo dài tối đa, gửi đến các tổ chức lớn và hòm thư truyền thông. Mẹ tôi thở dài bên cạnh nói con bé này lại mềm lòng rồi. Tôi không nói gì. Đúng vậy, loại người cặn bã như Mao Bất Phàm dẫm lên xác người khác mà vui mừng. Dựa vào đâu mà anh ta là nhân vật chính, người khác lại phải làm kẻ hy sinh? Thế giới này sớm đã không còn là một cuốn sách, mà là những sinh mạng đang sống. Buổi trưa, sườn kho tàu mẹ tôi nấu bốc khói trên bàn. Nhưng tôi không gắp lấy một miếng. Giờ này ngày mai, thành phố này sẽ biến thành địa ngục trần gian. Nhưng món ăn gia đình nóng hổi này, sợ rằng sau này sẽ không còn được ăn nữa. Tôi nhìn chằm chằm vào bát cơm ngẩn người. Bên tai như đã nghe thấy tiếng kêu thảm thiết ngoài đường và tiếng gầm rú. Đúng 6 giờ chiều, điện thoại bỗng rung lên như phát điên. Đinh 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 đinh, hơn chục tin tức nổi bật được quan tâm đặc biệt đồng loạt hiện lên màn hình. Tin nóng, nhà ga Tân Túc xảy ra vụ người cắn người rất nghiêm trọng. Ở bên kia đại dương tàu điện ngầm bất ngờ bị tấn công theo kiểu xác sống. Tôi bật dậy khỏi ghế, chạy đến cửa sổ. Bên ngoài thành phố Anh vẫn yên bình. Hoàng hôn nhẹ nhàng chiếu xuống con đường. Nhưng tôi biết, địa ngục sắp đến rồi. Tôi cầm lấy điện thoại dự phòng, điên cuồng làm mới trang bạn bè Mao Bất Phàm. Quả nhiên vào lúc 6 giờ rưỡi chiều, anh ta đúng giờ cập nhật vị trí phòng VIP quán 3 đêm tối. Ảnh chụp định vị phòng riêng, cục vui cuối cùng y hệt kiếp trước. Tối nay hắn sẽ gặp nữ chính Liễu Như Yên. Bóng tối hoàn toàn bao phủ thành phố. Tiếng còi cứu thương vọng xa xa, nhưng nhanh chóng biến mất, như bị ai bóp cổ. Bố mẹ đi đi, con đã lên kế hoạch rồi, sẽ không sao đâu. Chúng tôi mất 1 tiếng, lặng lẽ xuất hiện trước cửa hang động. Còn lúc này Mao Bất Phàm có lẽ vẫn đang tận hưởng khoảnh khắc cuối được mọi người tung hô trong quán bar. Tôi đứng trước cổng vàng Thái Hoa, ngón tay hơi run. Cánh cửa chính là do tôi tự tay thiết kế. Nhà thiết kế luôn để cho mình cửa sau. Tôi đã cài hệ thống mật khẩu kép. Trong hang động trống trải, hàng hóa chất đống như núi, dưới ánh đèn phát ra ánh sáng hấp dẫn. Bố mẹ nghỉ ngơi đi. Lần này cuối cùng cũng bảo vệ được họ. Tiếp theo là xem kịch rồi. Mao Bất Phàm mất chỗ trú an toàn này để xem anh cứu thế giới kiểu gì. Đêm ngày thứ 3, Mao Bất Phàm đến. Những lời độc ác trong lòng anh ta như dòng bình luận tràn ngập trong đầu tôi. Nếu không phải vì sau này sống thoải mái ở đây, ai mà chịu nổi đám đàn bà ngu ngốc này. Khi vật tư thiếu thốn, những cô gái này còn có thể quỳ xuống gọi bố. Tôi lạnh lùng cười khẩy, lấy điện thoại mở camera giám sát. Trong hình Mao Bất Phàm nhìn xung quanh, rõ ràng ngạc nhiên vì trên đất có dấu bánh xe. Nhưng sự tự tin của nam chính không phải vô cớ. Hắn quay sang nở nụ cười dẻo mỏ với các cô gái bên cạnh. Nụ cười ngọt ngào và nham hiểm. Các em yêu chào mừng đến khu vui chơi Mộc Thị. Liễu Như Yên nhanh chóng đến bên Mao Bất Phàm. Đây chính là con khốn đã bắt tôi học tiếng chó kiếp trước. Cô ta cố tình ngực gấn về phía hai cô gái kia. Biết điều cho tôi, đừng làm anh Mao giận. Giả vờ làm chính cùng cái gì? Tiểu Tiểu lên tiếng. Cũng không soi gương. Mao Bất Phàm giả bộ hòa giải nói các em đều là cục cưng, nhưng trong lòng cười nhạt. Cãi nhau càng nhiều càng yêu tôi càng sướng. Nhưng khi anh ta tự mãn nhập mật khẩu sai. Nụ cười trên mặt anh ta đông cứng. Không thể nào, mình rõ ràng. Thử lần 2, mật khẩu sai. Lúc này Liễu Như Yên liều mạng áp sát nói anh ơi, em sợ bóng tối. Cút đi, cút đi, cút đi. Mao Bất Phàm bỗng nổi giận, quay đầu nhìn sắc mặt như muốn rớt người. Liễu Như Yên ngay lập tức tái mặt, nước mắt lưng tròng, nhưng không dám rơi xuống. Cô ta hiểu rõ hơn ai hết, trong đêm trước tận thế này, bị bỏ rơi nghĩa là sẽ chết. Trên màn hình giám sát, sắc mặt Mao Bất Phàm chuyển từ sáng sang trắng.
cuối cùng biến thành màu gan heo. Anh ta nổi nóng rút điện thoại. Màn hình của tôi lập tức sáng lên. Tôi cười lạnh bấm nút loa ngoài. Em yêu, giọng anh ta run run. Cố gắng vắt ra vẻ dịu dàng, an ủi cửa nhà an toàn. Có vẻ xảy ra chút sự cố, em biết tình hình thế nào không? Nhưng tiếng lòng anh ta gầm lên, tốt nhất đừng phải là do cô. Nếu không tôi rớt cô đấy. Tôi đáp nhẹ nhàng nhưng sắc bén, cửa mới chẳng hỏng đâu. Chỉ có chủ nhà đổi người thôi. Số tiền còn lại không trả, hầm an toàn này thuộc về tôi rồi. Bên kia đầu dây im lặng ngay lập tức. Em yêu, căn nhà khu học sinh không phải thế chấp cho anh rồi sao? Anh ta bỗng đổi giọng dịu dàng như khi mới yêu. Đợi anh xoay sở xong, sẽ trả tiền ngay. Tôi phản ứng ngay bằng một câu phủ quyết. Điều 37 trong hợp đồng, xem ký đi, trễ hạn không trả tiền. Bên anh có quyền tạm quản lý. Qua điện thoại, tôi còn nghe thấy tiếng tâm trạng anh ta vỡ vụn. Tên tự cho mình là đấng cứu thế kia cuối cùng cũng nhận ra giấc mộng đế vương đã tàn vỡ. Tiểu Diệp mở cửa cho anh vào. Anh ta đột nhiên như phát điên, gào thét. Những cô gái đó chỉ là diễn kịch. Chỉ có em mới là tình yêu đích thực của anh. Đúng lúc đó, xa xa đột nhiên vang lên tiếng hét chói tai. Đầu gối Mao Bất Phàm mềm nhũn, ngỡ tận thế đã đến. Quỳ gục xuống luôn. Tôi tắt điện thoại, quyết không quan tâm Mao Bất Phàm nữa. Bởi vì tôi biết, theo kịch bản gốc, bản đồ tận thế thật sự chuẩn bị bắt đầu rồi. Điện thoại tôi rung liên tục. Các nhóm chat sôi sục. Nhóm cư dân cầu cứu. Trong khu dân cư có người cắn người. Trong nhóm công ty, lão Lý bị cắn rồi. Còn người mắt cũng chuyển sang màu đen. Nhóm cộng đồng chồng tôi đột biến rồi. Phản ứng của cộng đồng thật bất thường. Khu dân cư khởi động kế hoạch ứng phó khẩn cấp. Hóa ra trước đây cộng đồng đã tổ chức hoạt động cảnh báo, còn ép buộc mọi người dự trữ một lượng vật tư nhất định. Có vẻ như email tôi gửi ẩn danh không phí công. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Trong nhóm công việc, những người bạn cũ của bố đang mừng rỡ vì lão Trương. Vẫn còn nhớ, Tiểu Diệp nhất định bắt chúng tôi chuẩn bị kế hoạch dự trữ khẩn cấp. Lúc đó còn thấy phiền phức. Bây giờ cứu mạng thật mà, ha ha. Vợ tôi còn mắng là tiêu tiền vô ích, mà giờ cô ấy chặt thùng đồ hộp không chịu buông. Nhóm chat hiếm hoi vang lên tiếng cười thiện chí. Tạm thời xua tan đi sự căng thẳng của tận thế. Ngày thứ hai, tôi xuống tầng hầm kiểm tra vật tư. Trước đây sửa chữa vận chuyển vật tư. Còn có hơn chục bể chứa nước khổng lồ. Bể dầu, không ngạc nhiên khi trong nguyên tắc Mao Bất Phàm có thể dẫn các người đẹp. Ở trong căn nhà an toàn này, bình yên trải qua trọn vẹn 3 năm. Kiểm kê kỹ lưỡng mọi vật tư. Xác nhận hệ thống tuần hoàn và lọc không khí vẫn hoạt động bình thường. Tôi trở về phòng khách. Mẹ tôi đang chiên bò bít tết. Con gái mau đến đây. Hôm nay ăn mừng dọn nhà mới. Bố còn tuyệt hơn. Đặt bàn cờ vây ngay phòng khách. Lấy lý do tận thế cũng phải rèn luyện tâm hồn. Giờ trà chiều, tôi vui vẻ chơi game online. Bố mẹ tôi chơi bài bên cạnh. Kiếp trước vào lúc này, tôi đang bị xác sống rượt đuổi bên ngoài. Còn Mao Bất Phàm thì ăn chơi hưởng lạc trong nhà an toàn. Còn bây giờ he he, nhà an toàn yên bình tĩnh lặng. Bất giác đã 3 tháng trôi qua. Tôi lướt qua vòng bạn bè của Mao Bất Phàm, không nhịn được cười lạnh. Tên đó lại trà trộn vào nhóm xe địa hình tận thế. Chính là nhóm côn đồ mà kiếp trước anh ta nói sẽ tiêu diệt cho bằng được. Đây có phải gọi là hào quang nhân vật chính không nhỉ? Mất nhà an toàn thì ngay lập tức đổi bộ mặt khác. Bây giờ lại hòa nhập cực kỳ giỏi trong đám côn đồ. Trở thành một tên đầu lĩnh, thế giới bên ngoài đang nhanh chóng sụp đổ. Tin tức trong nhóm WeChat ngày càng thưa thớt. Những avatar quen thuộc lần lượt vĩnh viễn bị tắt. Tiếng khóc thét xa xa cũng trở nên lên xuống thất thường. Thay vào đó là những tiếng gầm rú nối tiếp nhau vang lên. Tôi đang chơi đùa với chú mèo con không biết từ đâu chạy vào. Được tôi nhận nuôi. Bỗng nhiên điện thoại rung lên liên tục. Tin nhắn của Mao Bất Phàm liên tiếp nhảy ra. Tiểu Diệp, tôi cho cô một tiếng để mở cửa. Đừng có mặt dày vô liêm sỉ như vậy. Nếu không mở cửa nữa thì đừng trách chúng tôi không khách sáo. Cuối cùng còn gửi kèm một bức ảnh. Hơn chục tên côn đồ cưỡi xe máy, tay cầm mã tấu và gậy gộc. Tôi mở camera giám sát, thấy trên đồi một đám người đông nghịt, đen xì. Mao Bất Phàm đứng ở phía trước. Trên xe địa hình là Liễu Như Yên, nhìn chẳng ra hình người. Mới 3 tháng thôi, cô gái tinh tế kiều căng ngày trước giờ trông như một con búp bê rách rưới. Đây chính là điều đã được ghi trong sách về thời tận thế. Phụ nữ trong thời tận thế vì thể lực yếu hơn nhiều, phải dựa vào người mạnh để có được miếng ăn, hoặc ít nhất là một góc trú ẩn tương đối an toàn. Họ chỉ còn cách dựa dẫm vào người khác. Tiểu Diệp, mở cửa cho tôi ngay. Mao Bất Phàm phun ra nước bọt, nhưng trong lòng lại đang thèm thuồng miếng bít tết của tôi. Tôi không nhịn được cười. Căn nhà an toàn này kiên cố vô cùng. Tôi rất muốn xem nhân vật chính này sẽ vào bằng cách nào. Tôi bấm nút loa ngoài, bắt đầu ra lệnh. Họ Mao kia, điều khoản 37 trong hợp đồng viết rõ ràng rành mạch. Kể cả bên ký hợp đồng cũng sẽ mất quyền sở hữu. Căn nhà này giờ là của tôi. Trật tự sẽ sớm được khôi phục lại. Dù là khi nào đi nữa, tuân thủ pháp luật là điều cần thiết.
Mao Bất Phàm tức đến mức cười khẩy. Tiểu Diệp, cô đang tìm chết, đây là cơ hội cuối cùng rồi. Những lời tục tiêu phía sau bị tự động chặn. Dù sao đầu óc anh ta chỉ toàn nghĩ đến những thứ đồi trụy. Tôi nằm dài trên sofa ra thật. Thái độ này khiến Mao Bất Phàm như tôm nhảy. La hét bên ngoài đến mất tiếng. Đột nhiên anh ta như nhớ ra điều gì đó, vội vàng rời đi. Quả nhiên Mao Bất Phàm thấy tôi không để ý, nên đổi chiến thuật. Anh ta bắt đầu kích động những hàng xóm cũ. Có vài khách hàng của công ty trang trí nội thất kéo tôi vào một nhóm chat WeChat mới. Nhóm dân chúng rất thẳng thắn, nhóm chia sẻ vật tư an toàn không vật liệu. Người phát động chính là Mao Bất Phàm. Vừa mới nhấp vào, tin nhắn của Mao Bất Phàm liền bật ra. Nội dung tin nhắn gần như giống nhau. Ban đầu là làm thân, rồi đến áp đặt đạo đức. Tiểu Diệp, tôi nhìn cô lớn lên mà. Hồi nhỏ tôi còn từng bế cô nữa cơ. Tiểu Diệp, con tôi bị sốt. Xin cô cho tôi ít thuốc. Cô không nói gì tôi coi như đồng ý. Cảm xúc dâng trào mãnh liệt, như thể tôi không mở cửa, không dốc sạch gia sản là tội ác không thể tha thứ. Là có lỗi với họ vậy, như thể đồ của tôi phải được đóng góp cho mọi người vậy. Tôi vừa buồn vừa tức, nhưng tôi nhanh chóng bình tĩnh lại. Dù sao thì lúc này tôi đã không còn là tôi của kiếp trước nữa. Tôi tắt hẳn điện thoại, phớt lờ không quan tâm. Thời gian trôi qua rất nhanh. Lần gặp Mao Bất Phàm tiếp theo là sau 2 tháng. Lúc này bên ngoài thế giới đã loạn như nồi cháo thập cẩm. Thành phố phủ đầy tuyết, cướp vật tư, giết người mỗi ngày đều diễn ra. Nhưng nhà an toàn của tôi vẫn chưa bị ai phát hiện. Dù có bị phát hiện, tôi cũng không sợ. Đây là nhà an toàn có 2 lớp, còn lắp đặt hệ thống phòng thủ. Hôm đó tôi đang nấu cơm trưa, camera giám sát bỗng sáng lên. Mao Bất Phàm đứng ngoài vùng cảnh báo, toàn thân bẩn thỉu rách rưới. Bên cạnh còn có Trần Tiểu Tiểu, tóc rối như cỏ khô. Tiểu Diệp, cô đúng là đồ khốn, tranh thủ lúc hoạn nạn mà lợi dụng. Lời trong lòng anh ta còn thú vị hơn lời chửi rủa. Hầm trú ẩn rõ ràng là tôi nghĩ ra trước. Sao lại để cô ta lấy mất? Tôi không cam tâm, tôi không để ý đến anh ta. Tiếp tục làm bữa trưa. Anh ta nóng nảy nói Tiểu Diệp, cô đừng không biết điều. Tôi biết ở đây có một đường hầm bí mật. Tối nay tôi sẽ dẫn người đi vào từ đó. Cô cứ chờ đấy. Anh ta tiến lên vài bước, có vẻ muốn tiếp cận, nhưng lại e ngại hệ thống phòng thủ của nhà an toàn, dừng lại ngoài khoảng cách an toàn. Tôi vẫn có cách phá hủy hết của cô. Phá hủy hết của cô? Đường hầm bí mật sao? Trùng hợp thật, tôi cũng biết. Nhưng trùng hợp hơn nữa là tôi đã bị kín đường đó rồi. Vừa nói xong, Mao Bất Phàm lập tức sững người. Đó là con át chủ bài cuối cùng của anh ta. Lúc này anh ta hoàn toàn tuyệt vọng. Anh ta quay đầu nhìn Trần Tiểu Tiểu bên cạnh. Ánh mắt đột nhiên trở nên dữ tợn vô cùng. Đều tại cô. Đều tại cô. Nếu không phải tại cô quyến rũ tôi đã không phạm sai lầm. Tôi đã không rơi vào cảnh này. Ngay sau đó, anh ta lao vào đánh Trần Tiểu Tiểu, nhưng vẫn chừa cho cô ta một hơi thở. Dù gì cô ta vẫn còn chút giá trị lợi dụng. Cuối cùng, anh ta kéo Trần Tiểu Tiểu rời đi. Thời gian cứ thế trôi qua, thế giới bên ngoài càng lúc càng hỗn loạn. Để sống sót, bản chất con người đã vặn vẹo đến cùng cực. Vì đồ ăn, họ làm đủ điều ác. Không còn giới hạn đạo đức. Có người vì sống mà đưa vợ cho kẻ khác. Thậm chí có người còn rớt cả con mình. Còn căn nhà an toàn của tôi như thể bị nhấn nút tạm dừng. Thức ăn dồi dào, nước điện không thiếu. Mỗi ngày tôi đều sống vui vẻ với bố mẹ. Điểm trừ duy nhất là hơi buồn chán. Cứ như thế, thoát cái lại vài năm nữa trôi qua. Nhưng điều tôi không thể ngờ tới là nhiệt độ bắt đầu tăng dần, tuyết cũng dần dần tan chảy. Điều khiến tôi bất ngờ hơn nữa là ngoài chúng tôi ra, vẫn còn một bộ phận nhỏ người sống sót. Họ là tài phiệt hoặc quan chức cấp cao. Lúc trước khi tôi đăng bài cảnh báo, họ đã chú ý đến và chuẩn bị kỹ càng mọi thứ. Cứ như vậy, dần dần, những quy tắc mới được tái thiết từng chút trên đống đổ nát. Những người sống sót, cuộc sống của họ cũng dần quay trở lại vạch xuất phát. Nhưng tôi sợ có chuyện bất trắc, nên vẫn tiếp tục ở lại trong nhà an toàn thêm 2 năm nữa. Đến khi tôi cảm thấy thời cơ đã đến, tôi mới dẫn theo gia đình và con mèo ấy bước ra khỏi hầm trú ẩn.